không? Sao bố thành sao? Ủa, Puka xinh đấy nhờ. Nhờ. Nhưng mà ăn cắp tên. Cái câu hồi nãy kia. Nhưng mà ăn cắp tên Puka. Anh nhìn cái nhận ra Puka luôn. Puka xinh thực sự luôn á. Mẹ mà thánh nhá. Chào em, chỉ còn hàng phượng vĩ kia với mái trường lặng lẽ ngước ngước bên nhau. Mình xa nhau rồi, phải không em ơi? Ừ, công nhận đấy. Dù cho tim anh ngủ ở trong rừng đúng không? Tối đó mình ngủ trong rừng. Đúng rồi. Cái chỗ tới đây. À, cái đẹp cái đèn pin không? Không, tôi ngủ ở ngay cái cây xà đơn á. Xà đơn. Quay á. Sẽ nhớ mãi khi chúng ta bên nhau, cùng nhau vui chơi, cùng nhau cất tiếng ca vào trong con tim ta, nhịp yêu thương thấm nồng. Giờ đây chia xa làm con tim nát tan. Sẽ nhau mãi khi chúng ta bên nhau. Dù ta xa nhau, lòng ta vẫn có nhau. Thời gian sao trôi mau, để ta luôn nhớ về một người yêu nơi xa. Lòng chưa dâng nỗi thương nhớ năm nào. Tình đồng chí quá ha. Ê Tú luôn từ đầu này thôi nhỉ. Đi chụp cô đây rồi. Trời ơi, đây. Ủa, đâu? Phòng của mình ở trước kia đúng không? Ui, đẹp quá. Đây, phòng của mình đây. Tú ơi. Anh Đồng ơi. Đây là giường à, đây là giường Khánh, đây là giường của Tú. Đây là Tú này, Khánh này. Đây, Độ đây. Rồi sau một năm ở đây bây giờ quá trời giường gì trời. Độ đây này, ST đây. Đó. Ủa sao lần trước nó nhỏ hơn nữa ta? Bởi vì là bị ngăn ra. Để cho ra. Không phải để ngăn đâu như thế này đấy. Thấy không? Cái chỗ mà tụi mình áp lực nhất nè, mỗi khi thay đồ nè. Và đây là Khánh Tú mất này. Và mỗi lần Tú mà thiếu đồ là do Khánh lấy nè. Tú mới nhú ở đâu? Tú mới nhú ở đâu? Ở đây này. Từ bà nhú kìa. Ôi, đây rồi. Đây, đúng là ở đây rồi. Đây là Tú mới nhú nè. Rồi Độ quên thằng chải nè. Mất khăn nè. Khánh là Tú chưa. Mà rung nè. Mà đây cái chỗ này rung nè. Đây còn đây. Sao như không có cái đắng. Đây là đội nữ. Bây giờ hiểu không? Đi nhanh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sẽ nhớ mãi khi chúng ta bên nhau, cùng nhau vui chơi, cùng nhau cất tiếng ca, hòa trong con tim ta, nhịp yêu thương thắm nồng. Giờ đây chia xa, lòng con tim nát tan. Sẽ nhớ mãi khi chúng ta bên nhau, cùng nhau xa nhau, lòng ta vẫn Thời gian sang trôi mau để ta cũng nhớ về một